Từ ngã năm nổi tiếng Fireways đi bộ ra City Central là một đoạn đường rất thẳng và mất khoảng 15 đến 20 phút thôi. Giữa đường gặp được đài tưởng niệm thật đẹp và trang nghiêm. Nơi này để tưởng niệm những người thường dân của Birmingham đã chết và bị thương bởi oanh tạc bằng không kích trên thành phố này từ tháng 8 năm 1940 đến tháng 4 năm 1943. Đài tưởng niệm nơi đây được khánh thành trong lần kỷ niệm 50 năm ngày chiến thắng quân phát-xít. Vì không quân của Đức không đánh lại nổi những phi công giỏi của nước Anh và thua thiệt nặng nề, nên đã hướng những trái bom vào dân thường, bắt đầu là London và các thành phố lớn sau này như Birmingham, Manchester, Hull, v.v. Đi ngang cái chỗ đẹp thiệt, mà hôm nay trời rất là lạnh, mũi đỏ luôn, không có được ánh nắng mặt trời. Từ ngày mình đi qua Birmingham chỉ được 2-3 ngày nắng thôi à. Wow. Mấy cái gạch cũng rất là cũ. Yeah. Đi, mình đi tiếp nha. Okay. Lạnh nè. Nó đóng tuyết luôn á. Đóng băng luôn á, cứng nhắc luôn á. Nhưng mà are these mother leaf chứ? Mother leaf, Yeah. Rồi cái lá nè. Trắng lên luôn á. Đi. May peace prevails on earth. Thấy cũng đẹp em ha. Có những cái này nữa nè em. Cái này là người local người ta làm á, anh nghĩ á. Một cái nơi mà cũng nhiều văn hóa quá ha. Nhiều văn hóa khác nhiều nhau lắm luôn em ơi. It looks like a rainbow from here. It looks like a rainbow, it's not a rainbow. Yeah. Oh yeah, it looks like a rainbow. Yeah, it does. Hơn là cổng ở đằng kia. Cái cổng ở bên kia nhưng mà mình đi qua bên đây rồi. rồi. Từ nhà mình đi thẳng ở đây dễ hơn. Đúng rồi. Ồ, bị phạt rồi kìa. Người ta phạt, người ta mặc đồ vậy ta ra luôn chứ ta không có đứng rình nữa không. Trong góc cái. Ôi, ai mà rình kỳ cục vậy đâu baby. Đi vô cái hướng này là cái hướng phố Tàu á nha. Dạ. Dạ. Wow, giống như là mưa đá dưới này đó anh. Hay ta lại muối nè. Cũng lạ quá em hả? Không có lớn như những cái khu phố Tàu mình tới hay em ha, nhưng mà nó nhỏ nhỏ dễ thương. Chỗ này là chỗ người ta hay chụp hình đúng không? Ok. Bây giờ mình đi ra The Grand Central đi. Khéo vẽ ghê chưa? Đây mình tới đây nó có cái hình này ha. Cái hình này là cho mấy người homeless, người vô gia cư. Để cho mình để cho mình nên nghĩ đến là nó không có nên bị ignore, không có nên ngó lơ về những cái người mà vô gia cư đúng không? Yeah. Phải nói là cái nhà thờ này rất là đẹp. Giờ sắp chiều rồi cho nên là trời bắt đầu lạnh lắm luôn á nha. Nhưng mà mình
lại một lần nữa là thời tiết thật là đẹp. Thời tiết thật là đẹp. Nhà thờ St. Martin's nằm giữa khu shopping centers The Bullring và khu chợ trời được xây vào năm 1263. Vậy St. Martin là ai? Ông đã từng là một người lính. Ông sanh vào năm 316 tại Hungary. Mặc dù không muốn vào quân đội, nhưng luật pháp bắt buộc ông phải nhập ngũ. Năm ông 18 tuổi, ông được đưa đến Amiens tại Pháp và đóng quân ở đó. Vào một đêm đông lạnh lẽo, cưỡi ngựa để tuần tra, thì ông thấy một người ăn mày, không áo mặc, co ro vào tường trốn lạnh. Martin đã cảm thấy mũi lòng bởi hoàn cảnh này, nên đã cắt và chia sẻ nửa tấm áo khoác của mình cho người đàn ông. Đêm đó thì Martin nằm mơ thấy Chúa trong hình hài của người ăn mày và đến cảm ơn ông đã chia sẻ tấm áo này với ông. Và Chúa đã rửa tội cho ông, người lính trẻ Martin. Sau này khi ông giải ngũ, ông đã trở thành người lính của Thiên Chúa và sau đó trở thành một vị giám mục của Tours, Pháp quốc. Saint Martin được ghi nhớ là một vị thánh của người nghèo. Câu chuyện của ông là nguồn cảm hứng và sự ảnh hưởng của nhà thờ Saint Martin ngày hôm nay trong việc giúp đỡ và phục vụ cho người nghèo khó. Đó là lý do ngày hôm nay mình cũng thấy được trước nhà thờ có sự kêu gọi giúp đỡ cho người vô gia cư. Này giống như là gần như cẩm thạch vậy. Rất là đẹp. Một cái sarcophagus như này, người vẽ rất là quan trọng. Có cái người làm ở trong đây, ông nói là khi mà cái nhà thờ này bị bỏ bom bởi chiến tranh thì nguyên cái cửa sổ này nó bị dở hết luôn. Cái nhà thờ này nó gần như bị tan hoang hết luôn, không có còn gì hết. Đây những cái khúc mà phải xây lại hết luôn. Cái cửa sổ ở bên chỗ bên kia đó, hồi nãy mình quay đó là cái cửa sổ mà nó còn tồn tại được bởi những cái bom đạn.